Chuyển sang những tin tức quốc tế đáng chú ý. Vào sáng nay, một máy bay trực thăng của Hàn Quốc đã bị rơi ở thành phố Duyên Hải, Gyeonggi, miền nam của nước này. Lực lượng chức năng đã tìm thấy các thành viên phi hành đoàn và đang điều tra nguyên nhân của vụ việc. Cả 3 thành viên phi hành đoàn đều bị thương nặng. Khi gặp nạn, chiếc trực thăng Sikorsky S-61N đang vận chuyển vật liệu xây dựng để cải tạo đường mòn trên núi. Trực thăng này đã rơi xuống khu vực gần núi Seoncha vào khoảng 9 giờ sáng theo giờ địa phương. Hiện chưa rõ nguyên nhân vụ tai nạn.